Crown Plaza. Time to leave. Goodbye. Okay. Rồi đấy ạ. Anh ấy bảo là anh ấy thấy kiến ở trên vali kiểu là sợ nó bò vào trong, không biết là có vali không? Vali của mình á? Vali mình đây cũng khá là lâu rồi, nên là có một kiến này. We took everything, right? Chết rồi. Kiến nó chui đầy trên vali rồi. Em cột đấy. Kịch nguy hiểm đấy nhá. Ôi nhìn mua của mình nha, củ ngon nha. Tắc về nơi. We should have brought our toothbrushes. Those ones are garbage. Anh đi đi, sắp chín chưa bắt.